Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với All Star Sport, kênh cập nhật nhanh nhất, nóng nhất những tin tức bóng đá trong nước và quốc tế. Đừng quên nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào cùng chúng tôi. Và bây giờ, hãy cùng đến với những thông tin thể thao hấp dẫn nhất hôm nay. Rạng sáng ngày 15 tháng 11, trong trận giao hữu giữa Argentina và chủ nhà Angola, Messi tiếp tục thi đấu thăng hoa. Anh ghi một bàn thắng và kiến tạo một bàn, góp phần giúp Argentina giành chiến thắng nhẹ nhàng 2-0. Và chỉ với trận đấu này thôi, Messi lại một lần nữa thiết lập cột mốc mới. 70 lần tham gia trực tiếp vào bàn thắng, con số không tưởng ở mùa 2025. Tính đến thời điểm này của mùa giải 2025, Messi đã có 46 bàn thắng, 24 kiến tạo sau 53 trận đấu. Tổng cộng 70 lần tham gia trực tiếp vào bàn thắng. Một hiệu suất mà nhiều cầu thủ trẻ ở đỉnh cao phong độ cũng chưa chắc làm được. Đây không chỉ là phong độ tốt mà là sự bùng nổ thực sự của một huyền thoại sống. Ở tuổi 38, khi nhiều cầu thủ đã tính chuyện giải nghệ, Messi vẫn đang chơi bóng như thể thời gian không ảnh hưởng tới anh. Tiến gần cột mốc 1.300 đóng góp bàn thắng trong sự nghiệp. Không dừng lại ở mùa giải hiện tại, Messi còn tiến gần thêm một cột mốc mang tính lịch sử của bóng đá thế giới. Trong suốt sự nghiệp, anh đã có 895 bàn thắng, 401 kiến tạo, tổng cộng 1.296 lần góp dấu giày vào các bàn thắng. Điều đó có nghĩa là Messi chỉ còn 4 lần nữa để chạm mốc 1.300 đóng góp bàn thắng một cột mốc mà có thể sẽ rất lâu nữa, bóng đá thế giới mới tìm được người thứ hai làm được điều tương tự. Messi vẫn là ông vua hiệu suất. Giới chuyên môn đánh giá, nếu tiếp tục giữ vững phong độ như hiện tại, Messi, cầu thủ, hoàn toàn có thể phá thêm những kỷ lục vô tiền khoáng hậu trước khi năm 2025 khép lại. Tốc độ ghi bàn ổn định, khả năng kiến tạo sắc bén, và đặc biệt là cảm giác bóng, tư duy chơi bóng vẫn ở đẳng cấp cao nhất. Messi tiếp tục chứng minh rằng huyền thoại không cần trẻ lại. Huyền thoại chỉ cần tiếp tục chơi bóng. Và tất cả chúng ta đang được chứng kiến những khoảnh khắc cuối cùng nhưng rực rỡ nhất trong sự nghiệp của một trong những cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử. Thưa quý vị, câu chuyện gây bão mạng xã hội ngày hôm nay đến từ một tình huống tưởng như rất nhỏ nhưng lại khiến cả bóng đá Anh náo loạn. Nhân vật chính, Matheus Cunha, tân binh mới của Manchester United. Cunha, bản hợp đồng 62,5 triệu bảng chưa kịp tỏa sáng. Trong kỳ chuyển nhượng mùa hè vừa qua, Matheus Cunha đã chia tay Wolves để gia nhập Manchester United với mức giá lên tới 62,5 triệu bảng. Một thương vụ được kỳ vọng sẽ giúp MU tăng thêm tốc độ, sức trẻ và khả năng bứt phá trên hàng công. Thế nhưng, cho đến thời điểm hiện tại, chân sút người Brazil vẫn chưa thể hiện được đúng kỳ vọng. Sau 11 lần ra sân trên mọi đấu trường, Cunha mới chỉ ghi được một bàn thắng. Một hiệu suất khiến không ít cổ động viên Quỷ Đỏ phải lo lắng. Tình huống nói thẳng gây sốt, Cunha bị fan Arsenal chất vấn. Trong đợt tập trung đội tuyển quốc gia, Cunha đang có mặt tại London cùng đội tuyển Brazil để chuẩn bị cho trận giao hữu gặp Senegal. Tại khách sạn nơi đội tuyển đóng quân, bất ngờ có một cổ động viên Arsenal tiếp cận anh và hỏi thẳng: khi nào anh gia nhập Arsenal? Phản ứng của Cunha khiến cư dân mạng phải bật cười. Anh lập tức mỉm cười rồi đáp gọn, rõ ràng, đầy dứt khoát: không ấy, cảm ơn. Khoảnh khắc đó nhanh chóng được quay lại và lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội. Nhiều người hâm mộ còn bình luận hài hước rằng Cunha cười như thể anh sắp được đá chính cho Arsenal vậy. Một câu trả lời ngắn nhưng đủ khiến cộng đồng bóng đá Anh xôn xao. Arsenal bay cao nhưng vẫn bị từ chối nhẹ. Điều đáng nói là Arsenal mùa này đang ở phong độ cực kỳ ấn tượng. Họ đứng đầu Premier League với 26 điểm. Nhiều hơn Man City 4 điểm. Và đặc biệt, Arsenal toàn thắng 4 trận tại Champions League mùa này. Một phong độ mơ ước ổn định, mạnh mẽ nhưng vẫn không khiến Cunha lung lay dù chỉ một chút. Trong khi ở chiều ngược lại, MU vẫn đang vật lộn. Đối lập với Arsenal, tình hình của Manchester United lại không mấy sáng sủa. Đoàn quân của huấn luyện viên Erik ten Hag đang có 18 điểm sau 11 vòng, tạm đứng thứ 7 trên bảng xếp hạng. Họ chỉ cách top 4 đúng một điểm, nhưng cách họ thi đấu lại khiến người hâm mộ lo lắng nhiều hơn hy vọng. Và trong bối cảnh đội đang gặp nhiều vấn đề thì sự chưa thể hiện được của Cunha, cầu thủ, càng khiến Quỷ Đỏ chịu thêm áp lực. Kết luận, câu trả lời 3 từ gây nhiều dư âm. Dù chỉ là một câu nói ngắn gọn không, cảm ơn, nhưng khoảnh khắc ấy đã trở thành chủ đề nóng trên mạng xã hội và báo chí Anh. Nó cho thấy sự tự tin của Matheus Cunha, sự hài hước trong phản ứng của anh,
và cả sức hút từ phong độ ấn tượng của Arsenal ở mùa này. Một câu hỏi bông đùa nhưng lại tạo nên một làn sóng bình luận sôi nổi trong làng bóng đá châu Âu. Chúng ta cùng đến với câu chuyện đang gây bùng nổ trên toàn bộ mạng xã hội thế giới. Lionel Messi lại vừa thiết lập thêm một kỷ lục và lần này là ở Instagram. Thưa quý vị, trong khi sân cỏ tạm lắng lại nhường chỗ cho loạt trận đội tuyển quốc gia, thì Messi tiếp tục chứng minh sức hút vượt mọi giới hạn. Một bức ảnh đơn giản nhưng khiến cả thế giới chấn động. Messi, chỉ một bức ảnh, cả Instagram dậy sóng. Câu chuyện bắt đầu khi Messi ghé thăm sân Spotify Camp Nou, nơi đang được tu sửa và cải tạo. Ngay khi đăng tải hình ảnh tại ngôi nhà cũ, mạng xã hội lập tức phát nổ. Bức ảnh đã vượt mốc 30 triệu lượt thích, chính thức trở thành bức ảnh thể thao được yêu thích nhất trên Instagram năm 2025. Một con số khổng lồ trong bối cảnh chỉ vừa đăng tải không lâu. Điều này cho thấy sức hút của Messi ở tuổi 38 chưa bao giờ suy giảm, thậm chí còn tăng mạnh hơn theo thời gian. Không chỉ thế, Messi vẫn giữ kỷ lục vĩ đại nhất Instagram. Không chỉ phá kỷ lục năm 2025, Messi còn đang giữ kỷ lục tuyệt đối trên toàn bộ lịch sử Instagram. Bài đăng được thích nhiều nhất mọi thời đại, 74 triệu lượt thích. Đó chính là khoảnh khắc anh nâng cao chiếc cúp World Cup 2022, hình ảnh đã đi vào lịch sử bóng đá thế giới. Những con số này khẳng định một điều, Messi không chỉ là huyền thoại sân cỏ, anh là hiện tượng văn hóa, một biểu tượng vĩnh cửu của thể thao toàn cầu. Trở lại Inter Miami, cuộc chiến lớn đang chờ đợi. Còn trên sân cỏ, sau khi hoàn tất đợt tập trung đội tuyển quốc gia, Messi sẽ trở lại Inter Miami để chuẩn bị cho trận bán kết MLS khu vực miền Đông. Ngày 24 tháng 11 năm 2025, Inter Miami vs FC Cincinnati. Một trận đấu dự báo cực kỳ khó khăn cho Inter Miami. Cincinnati là đối thủ mạnh, có chiều sâu đội hình và phong độ ổn định. Thế nhưng, chỉ cần Messi có mặt, mọi ánh nhìn, mọi kỳ vọng, mọi sự chú ý đều đổ dồn về một điểm mà người đội trưởng ảo diệu của Inter Miami. Messi bước vào trận đấu với phong độ cao, liên tục ghi dấu ấn tại MLS và vẫn giữ được cảm giác bóng mượt mà như thời đỉnh cao châu Âu. Messi lập kỷ lục, Messi phá kỷ lục và Messi tạo thêm kỷ lục mới. Dù thời gian trôi qua, sức hút của Messi vẫn chưa từng suy giảm. Người hâm mộ đang chờ đợi. Bóng đá Việt Nam vừa đón nhận một tin cực kỳ quan trọng, cực kỳ ý nghĩa và cũng vô cùng xúc động. Đoàn Văn Hậu, người được xem là hậu vệ trái xuất sắc nhất Việt Nam nhiều năm qua, đã chính thức trở lại sân cỏ sau quãng thời gian vô cùng dài phải điều trị chấn thương. Văn Hậu xuất hiện trở lại, đeo băng đội trưởng ngay từ đầu. Chiều ngày 14 tháng 11, trong trận giao hữu giữa Công an Hà Nội và Lyon City Select tại Singapore, người hâm mộ đã được chứng kiến khoảnh khắc chờ đợi suốt hơn một năm. Đoàn Văn Hậu trở lại đội hình xuất phát. Đặc biệt hơn, anh đeo băng đội trưởng và thi đấu ngay từ những phút đầu tiên. Đây không chỉ là một sự trở lại đơn thuần, đây là lời khẳng định mạnh mẽ rằng anh đã bình phục hoàn toàn sau chấn thương gót chân Achilles, loại chấn thương cực nặng từng khiến sự nghiệp của nhiều cầu thủ đứng trước nguy cơ dừng lại. Chấn thương ác mộng, hơn 600 ngày nghỉ thi đấu. Theo thống kê từ Transfermarkt, riêng mùa 2023 đến 2024, Văn Hậu đã phải nghỉ thi đấu hơn 600 ngày. Nếu tính tất cả các chấn thương trước đó, con số lên tới trên 1.100 ngày, một quãng nghỉ dài khủng khiếp với bất kỳ cầu thủ chuyên nghiệp nào. Suốt hơn 3 năm, Văn Hậu gắn bó với phòng tập nhiều hơn sân bóng. Những bài tập phục hồi, những buổi trị liệu kéo dài, những lần thất vọng, đau đớn, rồi lại đứng dậy. Đó là hành trình đầy gian nan mà chỉ những người có tinh thần thép mới vượt qua nổi. Nhưng bằng sự kiên trì, kỷ luật và ý chí không đầu hàng, Đoàn Văn Hậu đã vượt qua được giai đoạn khó khăn nhất của sự nghiệp. Trở lại mạnh mẽ, tín hiệu tích cực cho đội tuyển Việt Nam. Sự trở lại của Văn Hậu không chỉ đem đến niềm vui cho câu lạc bộ Công an Hà Nội mà còn mở ra hy vọng lớn cho bóng đá Việt Nam. Nhiều khả năng, nếu duy trì thể trạng và phong độ tốt, anh sẽ được triệu tập trở lại đội tuyển Việt Nam cho trận đấu gặp Malaysia vào tháng 5 năm 2026. Một Văn Hậu sung sức, mạnh mẽ, tự tin trở lại chắc chắn sẽ là mảnh ghép quan trọng giúp hàng thủ đội tuyển Việt Nam trở nên vững chắc hơn bao giờ hết. Kết, hành trình quay lại đầy cảm hứng. Văn Hậu trở lại không chỉ là tin vui. Đó là câu chuyện của ý chí, của niềm tin và của nghị lực phi thường. Từ việc phải nghỉ thi đấu hơn 1.000 ngày, đến khoảnh khắc trở lại với tấm băng đội trưởng trên tay. Đó là hình ảnh cho thấy anh chưa bao giờ từ bỏ bóng đá và bóng đá cũng chưa bao giờ từ bỏ anh. Chúng ta hoàn toàn có quyền chờ đợi một Đoàn Văn Hậu mạnh mẽ hơn, bản lĩnh hơn và bùng nổ hơn trong thời gian tới. Thị trường chuyển nhượng V-League đang nóng lên từng giờ với một thông tin gây chấn động. Quế Ngọc Hải, trung vệ hàng đầu của bóng đá Việt Nam, chính thức chia tay câu lạc bộ Thanh Hóa để gia nhập SHB Đà Nẵng. Quế Ngọc Hải rời Thanh Hóa, quyết định bất ngờ sau vòng 11.
Theo thông tin mới nhất, sau khi kết thúc vòng 11 V-League, Quế Ngọc Hải sẽ nói lời chia tay Thanh Hóa, dù anh mới chỉ gia nhập đội bóng xứ Thanh hồi đầu mùa bằng bản hợp đồng 3 năm. Đây là quyết định khiến người hâm mộ bất ngờ, bởi Hải Quế vốn được kỳ vọng sẽ trở thành nhân tố chủ chốt trong kế hoạch cạnh tranh top đầu của Thanh Hóa. Tuy nhiên, thực tế phũ phàng đã xảy ra. Chấn thương và khó khăn tài chính, lý do của cuộc chia tay. Do ảnh hưởng chấn thương, Quế Ngọc Hải chỉ có thể thi đấu 6 trận kể từ đầu mùa. Thanh Hóa lại đang đối mặt với khó khăn tài chính, khiến việc duy trì những bản hợp đồng lớn trở nên không khả thi. Trong bối cảnh đó, việc chia tay giữa đôi bên gần như là điều tất yếu. Không phải vì chuyên môn, không phải vì bất đồng, mà là vì hoàn cảnh buộc phải đưa ra quyết định. SHB Đà Nẵng chốt thương vụ, kỳ vọng cứu ngụ ý hàng thủ. SHB Đà Nẵng hiện đang đứng cuối bảng, chỉ có 7 điểm sau 11 vòng đấu, hàng phòng ngự liên tục mắc sai lầm và thiếu thủ lĩnh. Việc chiêu mộ Quế Ngọc Hải được xem là thương vụ giải cứu cấp tốc. Sự góp mặt của anh được kỳ vọng ổn định hệ thống phòng ngự, mang lại bản lĩnh và kinh nghiệm, giúp Đà Nẵng thoát khỏi nguy cơ rơi sâu vào khủng hoảng. Một trung vệ dày dặn trận mạc, từng là đội trưởng tuyển Việt Nam, rõ ràng là sự bổ sung cực kỳ giá trị cho đội bóng sông Hàn lúc này. Thanh Hóa gặp biến động lớn, ngụ ý cơ tụt phong độ. Không chỉ chia tay Quế Ngọc Hải Thanh Hóa, thậm chí còn chuẩn bị chia tay thêm 2 trụ cột khác. Điều này khiến đội bóng xứ Thanh đối mặt nguy cơ tụt phong độ nghiêm trọng trong giai đoạn cuối mùa, khi mà cuộc đua đang trở nên căng thẳng và khốc liệt hơn bao giờ hết. Một đội bóng mất 3 trụ cột gần như cùng lúc chắc chắn sẽ phải đối mặt với thử thách khổng lồ. Kết là thương vụ gây chấn động V-League. Thương vụ Quế Ngọc Hải rời Thanh Hóa để gia nhập SHB Đà Nẵng không chỉ đơn thuần là một vụ chuyển nhượng. Nó là dấu hiệu cho thấy sự biến động mạnh mẽ của V-League mùa này. Những đội yếu phải chạy đua sinh tồn, trong khi những đội mạnh cũng phải đối mặt nguy cơ sụp đổ lực lượng. Liệu Quế Ngọc Hải có trở thành tấm khiên thép cứu Đà Nẵng? Liệu Thanh Hóa sẽ vượt qua giai đoạn đầy giông bão này?